mình sẽ tiếp tục ra mắt một video mới với chủ đề Con đường nào dẫn tới nhà nước tập quyền sụp đổ. Đây sẽ là video nối tiếp cho video Vì sao Nga và Venezuela đa đảng nhưng vẫn độc tài mà mình đã đăng trước đó. Ý tưởng cho video này xuất phát từ một thắc mắc mà mình nhận được khá nhiều, đó là liệu Iran có sụp đổ trong năm 2026 không? Dưới góc nhìn cá nhân của mình, và xin nhấn mạnh đây không phải là một lời khẳng định chắc chắn, thì nền chính trị Iran trong năm 2026 này vẫn sẽ không sụp đổ. Lý do vì sao mình có nhận định như vậy thì mình đã từng có phân tích trong video phân tích cuộc xung đột Iran và Israel năm 2025 mà mình đã làm từ lâu. Tất nhiên, nếu có bạn chất vấn, liệu quan điểm của anh sai thì sao? Có thể, và với cá nhân mình, sự hoài nghi này hoàn toàn hợp lý. Căn bản, nếu nhìn vào thực tế, thì tình hình trong nước của Iran hiện nay có thể nói là đã tiến rất gần tới bờ vực sụp đổ, thậm chí gần như không còn khả năng cứu vãn. Nguyên nhân lớn nhất nằm ở cuộc khủng hoảng kinh tế nghiêm trọng, đặc biệt là tình trạng siêu lạm phát. Chỉ riêng ngày 29 tháng 12 năm 2025, đồng rial Iran rơi xuống mức thấp kỷ lục khoảng 1,44 triệu rial đổi 1 đô la Mỹ so với 860.000 rial vào năm 2024. Điều đó đồng nghĩa rằng chỉ trong một thời gian ngắn, người dân Iran đã chứng kiến tài sản của mình bốc hơi gần như hoàn toàn. Khi một xã hội rơi vào trạng thái mà người dân không còn gì để mất, thì tâm lý người biểu tình sẽ liều lĩnh hơn trong cuộc biểu tình. Họ sẽ sẵn sàng chấp nhận rủi ro, thậm chí đánh đổi cả mạng sống, miễn là có thể gây đủ sức ép để buộc chính quyền phải lung lay hoặc sụp đổ. Để đi sâu hơn vào vấn đề của Iran, chúng ta hãy nhìn ngược lại quá khứ, đó là cách mạng Pháp. Trước cách mạng, quyền lực ở Pháp bị tập trung vào tay nhà vua, trong khi đó thành thị ở Pháp nở rộ, người trung lưu, tức là những người sinh sống trong thành thị càng ngày càng tăng. Họ không phải quý tộc nên họ bất mãn với giới quý tộc vốn được hưởng nhiều đặc quyền, lại còn ra sức bảo vệ chế độ cũ và cản trở tiến trình khai sáng xã hội. Người trí thức Pháp thì say mê tranh luận những lý thuyết trừu tượng và viễn tưởng chính trị, mang đầy lý tưởng cải tạo dân tộc và khai sáng loài người. Chính tầng lớp này thường đóng vai trò khơi mào cách mạng. Người trí thức tự tin vào trí tuệ của mình nhưng tuyệt vọng vì không thể nâng cao địa vị giai cấp trong hệ thống hiện hữu. Từ đó hình thành một khuynh hướng phản thể chế rất mạnh với mong muốn lật đổ chế độ cũ để tìm cơ hội trong một chế độ mới. Ở châu Âu lúc đó, nhà vua tập quyền luôn bổ nhiệm quan liêu trung ương thay thế vai trò quản lý địa phương của quý tộc nhằm xây dựng một xã hội hành chính tại địa phương. Điều này vô tình làm đứt gãy mối quan hệ cộng đồng truyền thống giữa quý tộc địa chủ và nông dân. Nông dân ít được che chở hơn, buộc phải tự xoay sở sinh kế. Mặt tích cực là lao động nông thôn được giải phóng, đổ về thành thị làm việc, giúp giải quyết tình trạng thiếu việc làm của thành thị. Nhưng mặt tiêu cực là sự hình thành của một tầng lớp nghèo đô thị đông đảo. Nếu ngay cả trong thành phố cũng lại do bộ máy quan liêu kiểm soát chặt chẽ, thì nhóm người nghèo này lại rơi vào một sự khó khăn mới, đó là không thể hình thành các tổ chức tự trị như công đoàn hay hội đồng, đại diện để lên tiếng với nhà cầm quyền, bảo vệ quyền lợi cho họ. Vì bất lực cho nên họ sẽ dễ bị ngả theo các lời kêu gọi từ người trí thức. Nếu cộng thêm những người trung lưu có tài sản nhất định nhưng thiếu quyền lực thì họ sẽ hình thành một phong trào cách mạng. Có người trí thức lãnh đạo, có người trung lưu làm cán bộ và có người nghèo tạo nền tảng quần chúng. Tuy nhiên, cách mạng chỉ bùng nổ khi thời cơ xuất hiện. Nhà nước tập quyền, thiếu tiền, suy yếu khả năng đàn áp và không còn đủ nguồn lực kiểm soát xã hội. Đây chính là lý do chiến tranh 7 năm trở thành bước ngoặt. Cuộc chiến này khiến Hoàng gia Pháp gần như phá sản, buộc nhà vua phải triệu tập quốc hội để tìm nguồn tài chính. Khi quần chúng nhận ra nhà vua vừa cạn tiền, vừa không thật sự muốn chia sẻ quyền lực, sự kính sợ đối với chính quyền sụp đổ, họ sẵn sàng liều lĩnh lật đổ chế độ. Chớ trêu thay, sau cách mạng, quá trình khôi phục trật tự lại dẫn tới nhu cầu tái lập một nhà nước tập quyền mới. Do nền tảng tự trị địa phương đã bị phá vỡ từ trước, xã hội dân sự tiêu biến khiến người cách mạng không biết phải làm gì. Điều này tiếp tục cản trở sự hình thành năng lực tự quản, khiến tinh thần cách mạng không chấm dứt mà còn biến dạng. Đó là một vòng luẩn quẩn vẫn còn tác động ngay cả sau thời kỳ cách mạng. Quay lại Iran, tình trạng này cũng như vậy. Dưới thời vua Mohammad Reza Shah Pahlavi, chính quyền đã làm suy yếu xã hội dân sự và tập trung hóa quyền lực nhà nước. Tuy nhiên, do năng lực cai trị hạn chế và chi tiêu vượt khả năng, nhà nước dần cạn tiền khiến bất mãn xã hội tích tụ và cuối cùng cách mạng Iran bùng nổ, bắt ông vua này thoái vị. Sau cách mạng Iran, nhà nước mới do lực lượng thần quyền lãnh đạo lại tiếp tục tích tụ mâu thuẫn. Họ hứa hẹn trao quyền xã hội dân sự cho quần chúng, nhưng lại mang cho mình ý niệm việc xây dựng một xã hội dân sự sẽ làm con người mang khuynh hướng tự do bị tha hóa vào những thú vui tội lỗi của phương Tây và xa rời lối sống Hồi giáo. Cuối cùng, họ lựa chọn xây dựng một nhà nước tập quyền bằng trật tự tôn giáo. Bản thân quần chúng tham gia cách mạng khi đó chủ yếu chỉ có một mục tiêu, đó là lật đổ chế độ cũ.
Họ cũng nhận ra nguy cơ của tập quyền, nhưng giải pháp được hình dung không phải là nuôi dưỡng tự trị địa phương mà là trông chờ quốc hội kiềm chế quyền lực trung ương. Trên thực tế, quốc hội Iran lúc đó lại do đa số tăng lữ bảo thủ nắm giữ, những người gắn chặt với giáo luật Hồi giáo và có xu hướng phối hợp với bộ máy tập quyền hơn là đại diện cho cử tri. Ngay cả khi muốn giám sát nhà nước, họ cũng thiếu thông tin và công cụ để làm điều đó. Hệ quả là xã hội Iran rơi vào một trạng thái mâu thuẫn kéo dài, vừa sùng bái nhà nước tập quyền, vừa đổ lỗi cho chính nhà nước ấy. Tâm lý cách mạng luôn tồn tại, tin rằng chỉ cần lật đổ nhà nước tập quyền là có thể nhanh chóng áp đặt lý tưởng chính trị mới. Điều này vô tình tạo ra một cấu trúc hỗn độn. Nhà nước phải duy trì xã hội dân sự ở mức tối thiểu để tránh chính biến, còn người dân thì không thực sự phục tùng, cũng không chủ động xây dựng sự nghiệp hay cộng đồng, dễ mơ mộng và quy trách nhiệm thất bại cho hoàn cảnh. Kết quả là tình trạng vô trách nhiệm lan rộng, trong khi trung tâm quyền lực ngày càng nhạy cảm và phản ứng mạnh với mọi bất đồng. Về sau, hệ thống quyền lực bị chi phối bởi lực lượng vệ binh cách mạng Iran. Lực lượng này không đơn thuần là quân đội mà còn kiểm soát các ngành kinh tế then chốt, mạng lưới truyền thông và bộ máy an ninh, tạo nên một nhà nước trong nhà nước. Và vì họ đủ sức đàn áp và làm tê liệt các phong trào phản kháng trước khi chúng kịp liên kết, nên rất được ưu ái bởi Hội đồng Hồi giáo Iran và giáo chủ, khiến tính chính danh của chính quyền dân cử bị lu mờ. Sự duy trì xã hội dân sự đang thoi thóp giờ đây đã kết thúc. Lực lượng vệ binh cách mạng Iran cũng rất giỏi trong việc biến bất mãn xã hội thành những phong trào đơn lẻ. Sinh viên, phụ nữ, công nhân, sắc tộc thiểu số. Mỗi nhóm phản kháng một lý do, một thời điểm, nhưng hiếm khi hợp nhất thành một mặt trận chung. Khi thiếu sự liên kết ngang, mỗi phong trào đều dễ bị cô lập và đánh bại riêng lẻ. Họ cũng duy trì được một bộ phận dân chúng trung thành hoặc thụ động, không hẳn vì tin tưởng tuyệt đối vào chế độ mà vì nỗi sợ hỗn loạn. Ký ức về chiến tranh, trừng phạt kinh tế và các ví dụ sụp đổ bạo lực trong khu vực khiến nhiều người chấp nhận một nhà nước tồi tệ nhưng ổn định hơn là một cuộc đấu tranh không rõ kết cục. Do đó, người dân Iran có thể xuống đường phản đối, nhưng không có mạng lưới tự trị đủ mạnh để duy trì trật tự, cung cấp dịch vụ hay thương lượng quyền lực khi chính quyền trung ương lung lay. Vậy bằng cách nào một nhà nước tập quyền như Iran có thể sụp đổ? Chỉ có thể từ bên trong. Biểu tình quần chúng đơn thuần không đủ và phải có sự thay đổi xảy ra trong nhóm nắm quyền lực thực sự. Khi họ nhận ra các lợi ích bị xung đột và buộc phải hành động tức thì. Ta có trường hợp Liên Xô năm 1991, như đã nói trong video, vì sao Nga và Venezuela đa đảng nhưng vẫn độc tài là ví dụ. Dĩ nhiên, kịch bản này chỉ có thể diễn ra khi các phe trong nội bộ nhà nước như chính quyền dân cử, lực lượng vệ binh cách mạng và các tăng lữ Hồi giáo thần quyền đã đạt được thỏa thuận. Trong quá trình đó, chính quyền dân cử, nhân tố quan trọng trong kịch bản này, sẽ dùng sự bất mãn của quần chúng như đòn bẩy gây sức ép. Một kịch bản cực đoan hơn là đảo chính quân sự. Một nhóm sĩ quan bất mãn giam giữ giáo chủ tối cao và buộc ông ấy ký một thỏa thuận tách giới thần quyền ra khỏi nhà nước, không can thiệp vào công việc của nhà nước nữa, chỉ dừng lại ở mức truyền giáo mà thôi. Tuy nhiên, đây không phải là con đường đưa Iran trở lại xã hội dân sự, vì khi quân đội đã thao túng chính trường rồi, nhà nước nhiều khả năng chỉ chuyển từ nhà nước thần quyền sang nhà nước quân phiệt. Dù quân đội có thỏa hiệp với bất kỳ thế lực bên ngoài nào, kể cả Mỹ, lợi ích thu được vẫn khó đến tay quần chúng, còn khả năng Hoàng Thái tử Reza Pahlavi trở về lãnh đạo phong trào quần chúng. Đây là việc gần như không tưởng, vì Hoàng gia Pahlavi vốn dĩ đã mất uy tín nghiêm trọng do quá khứ từng đàn áp mạnh tay lên quần chúng của Iran. Bản thân Reza Pahlavi thì sống an toàn và hưởng thụ ở Mỹ, nhưng lại thường kêu gọi người dân trong nước xuống đường biểu tình cho mình, quăng rủi ro cho quần chúng, nhưng lại không về nước để gắn bó hay chia sẻ hy sinh cùng họ. Cách tiếp cận đó khó tạo được sự đồng cảm và ủng hộ rộng rãi trong nước, dù ông vẫn nhận được sự hậu thuẫn từ cộng đồng Iran hải ngoại. Vì thế, muốn một nhà nước tập quyền như Iran sụp đổ bằng biểu tình đường phố? Không thể. Nhưng thay đổi nội bộ quyền lực để buộc họ phải tái cấu trúc thì có thể được. Nên vấn đề ở đây đó là ai có khả năng kiểm soát được bên trong nhà nước Iran. Nếu sự thay đổi bên trong không có, nhà nước tập quyền như Iran vẫn sống khỏe, ít nhất là trong năm 2026 này, theo quan điểm cá nhân của mình.